Tào Tháo nhất quyết đòi lấy góa phụ. Nhiều người cười chê dại chiến thuật bậc thầy. Nhiều người chê cười khi Tào Tháo có sở thích lấy góa phụ. Nhưng hóa ra đây lại là một chiến thuật đặc biệt của vị quân chủ nhà Tào Ngụy. Tào Tháo là một trong những chính trị gia, nhà quân sự quyền lực nhất thời Tam Quốc. Ông chính là người đã đặt cơ sở cho thế lực quân sự các cứ ở phía Bắc Trung Quốc, lập nên chính quyền Tào Ngụy thời Tam Quốc. Sự nhạy bén trong chính trị, tài năng quân sự của Tào Tháo chắc chắn là điều không cần phải bàn cãi. Lớn lên giữa thời loạn lạc, Tào Tháo từng bước trở thành một trong ba ông chủ lớn nhất trong Tam Quốc. Tuy nhiên, vị quân chủ của Tào Ngụy lại có sở thích khá đặc biệt. Vào thời đại phong kiến, sự trong trắng của người phụ nữ rất được coi trọng. Tào Tháo với tư cách là một trong những nhân vật có tầm ảnh hưởng nhất trong thiên hạ lúc bấy giờ, lại có sở thích rất bất ngờ. Đó là ông rất thích các góa phụ và nạp vợ của các kẻ thù bại trận làm thê thiếp. Sở thích và lựa chọn của Tào Tháo quả nhiên đi ngược lại với số đông, thậm chí khiến nhiều người cười chê. Tuy nhiên, khi tìm hiểu nguyên nhân sâu xa, hóa ra sở thích của Tào Tháo lại ẩn giấu một chiến thuật tuyệt vời. Đó là gì? Vì sao Tào Tháo rất thích lấy góa phụ? Cả đời tung hoành khắp nơi, Tào Tháo nổi tiếng là một chính trị gia tài ba, có tài thao lược và túc trí đa mưu. Tuy nhiên, vị quân chủ này cũng có một nhược điểm chí mạng, đó là quá đa nghi. Do đó, binh lính dưới trướng rất dè chừng và sợ hãi khi phải đối mặt với Tào Tháo. Sau khi nhận ra tình trạng này, Tào Tháo đã có cách xử lý rất khéo kéo để khích lệ tinh thần của binh lính và những người phục vụ dưới trướng. Đó là chiến thuật nhân tâm thu phục lòng người, bắt nguồn từ sở thích lấy góa phụ. Tào Tháo rất hiểu thời cuộc khi biết rằng người đời thường rất coi trọng sự thuần khiết của người phụ nữ. Do đó, sau khi chồng mất, họ phải trở thành tiết phụ, tức là thủ tiết thờ chồng và nuôi con. Mặt khác, thông thường, khi chọn vợ, những người đàn ông thời phong kiến cũng ưu tiên chọn phụ nữ chưa chồng, có gia cảnh trong sạch. Dưới quan niệm nặng nề của xã hội phong kiến, ngay cả khi góa phụ muốn tái hôn thì họ cũng khó được người khác chấp nhận. Hiểu được điều này, nhưng với cương vị là nắm giữ quyền lực tối thượng trong triều Đông Hán, Tào Tháo không quan tâm tới những lời nhận xét và dị nghị của người khác. Ông nhất quyết lấy những người góa phụ, đưa những mỹ nhân này về Tào gia mà không chút đáng đo. Việc làm của Tào Tháo cũng cho những thuộc hạ dưới trướng thấy được sự bao dung và độ lượng của ông. Cách đối xử khác biệt với các góa phụ đã trở thành một cơ hội quan trọng để vị quân chủ này thu hút sự chú ý của các tướng địch. Trên thực tế, Tào Tháo không thực sự si mê các góa phụ. Thay vào đó, Tào Tháo dùng cách này để chiêu mộ nhân tài. Những góa phụ mà Tào Tháo nhất quyết lấy làm thiếp có xuất thân không tầm thường. Họ đều là vợ của những người mà ông từng đánh bại. Nhờ vậy, Tào Tháo đã chiêu mộ được không ít nhân tài, trong đó có một số võ tướng từng là kẻ thù với vị quân chủ này. Ngoài ra, những cuộc hôn nhân của Tào Tháo với những người phụ nữ đã qua một đời chồng còn có ý nghĩa đặc biệt quan trọng giúp vị quân chủ này củng cố thể lực của mình tại nơi mà ông đánh chiếm được. Hơn nữa, hầu hết những người phụ nữ này đều có xuất thân từ các gia tộc có thể lực. Do đó, bằng cách lấy họ làm vợ, Tào Tháo đã nhận được không ít sự ủng hộ, hậu thuẫn từ các gia tộc, đồng thời tránh được những mâu thuẫn và tranh chấp chính trị không đáng có. Trong lịch sử, rõ ràng có không ít các cuộc hôn nhân mang màu sắc chính trị với những thỏa thuận đôi bên cùng có lợi. Đương nhiên Tào Tháo hiểu được điều này và đã vận dụng một cách xuất sắc. Thông qua sở thích lấy góa phụ, ông không những có thể củng cố quyền lực mà còn chiêu mộ được không ít anh hùng, hào kiệt, tướng lĩnh tài giỏi tại các vùng đất hay thành trì chiếm được. Trong thời kỳ thiên hạ hỗn loạn như những năm cuối thời Đông Hán và Tam Quốc, chiến thuật của Tào Tháo quả nhiên đã mang lại cho vị quân chủ này không ít ưu thế. Người đời nhìn vào thoạt đầu có thể thấy rằng Tào Tháo chỉ ham mê nữ sắc đến nỗi vợ của cựu thù cũng không bỏ qua. Thế nhưng trong lòng một người tham vọng như Tào Tháo chỉ có đại nghiệp thống nhất thiên hạ. Đương nhiên để biến giấc mơ này thành hiện thực, Tào Tháo cũng sẵn sàng bỏ ra không ít tâm sức, mưu lược và thậm chí là thủ đoạn. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.